Xung đột Nga-Ukraine tiếp tục có diễn biến mới. Theo tờ Der Spiegel của Đức, lính Ukraine giả vờ nói xe tăng trục trặc để tránh đối đầu với Nga, thực hư ra sao? Trong khi đó, chính quyền Crimea báo cáo vụ nổ trên tuyến đường sắt quan trọng ở bán đảo này. Một trung tướng Mỹ nhận định Ukraine có thể tiến đến bán đảo Crimea vào cuối mùa hè. Theo Newsweek, tình hình ở bán đảo Crimea đang khiến Tổng thống Putin toát mồ hôi. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, Nga cảnh báo mùa đông hạt nhân. Các tin tức quốc tế nổi bật khác, Thủ tướng Nhật Bản sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh NATO vào tháng 7. Vợ chồng Tổng thống Mỹ đón tiếp Thủ tướng Ấn Độ tại Nhà Trắng. Tổng thống UAE ra lệnh thả gần 1.000 tù nhân trước đại lễ Eid al-Adha. Hàng nghìn phù thủy đón ngày hạ chí tại bãi đá cổ Stonehenge ở Anh. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay. Như thường lệ, phần mở đầu của chương trình tiếp tục là những cập nhật về tình hình chiến sự tại Đông Âu. Tạp chí Der Spiegel của Đức mới đây cho biết các đội xe tăng của Ukraine đã cố tình giả vờ là vũ khí của họ bị gặp trục trặc để tránh chiến đấu chống lại lực lượng Nga. Một số người lính đã điều khiển xe tăng Leopard do Đức sản xuất đã tiết lộ điều này. Tờ báo đã có buổi nói chuyện với ba quân nhân Ukraine do Đức đào tạo. Những người này nằm trong tổ lái xe Leopard 2A6 mà lực lượng vũ trang Đức cung cấp cho Kiev. Theo đó, binh sĩ có bí danh là Gutsik cho biết, một số người lính Ukraine đã nói dối là xe tăng có trục trặc kỹ thuật để tránh bị đưa ra tiền tuyến. Người này cho hay họ muốn né một trận giao tranh hơn là phải tham gia chiến đấu rồi sau đó rút lui sau phát súng đầu tiên. Một binh sĩ khác nói rằng việc này không hẳn là lỗi của những người lính đó, vì nếu Nga bắn trúng tháp pháo thì các binh sĩ ở bên trong sẽ biến thành đống tro tàn. Tuy nhiên, tạp chí Der Spiegel vẫn ca ngợi xe tăng Đức giống như một pháo đài. Tờ báo cũng chỉ ra sự hỗn loạn và căng thẳng khi quân đội Ukraine đang chịu tổn thất đáng kể. Một số xe tăng do Đức sản xuất và các khí tài khác của phương Tây đã bị phá hủy hoặc hư hỏng trong những cuộc tấn công. Theo Newsweek, một vụ nổ đã xảy ra trên một tuyến đường sắt quan trọng ở bán đảo Crimea hiện do Nga kiểm soát, trong bối cảnh giới chức Moscow và chính quyền khu vực đang vật lộn để ngăn chặn làn sóng tấn công nhằm vào bán đảo này. Ông Sergei Aksyonov, người đứng đầu chính quyền Crimea trong một bài đăng trên Telegram hôm 21 tháng 6 cho biết, tuyến đường sắt gần thành phố Feodosia trên bán đảo đã bị hư hại nghiêm trọng trong một sự cố chưa được xác định trong đêm. Theo vị quan chức, hoạt động giao thông đã được khôi phục trong vòng 2 giờ và không ghi nhận trường hợp thương vong nào. Ông Aksyonov đồng thời trấn an người dân địa phương, kêu gọi mọi người bình tĩnh và cập nhật tin tức từ những nguồn đáng tin cậy. Kênh tin Baza trên Telegram của Nga có hơn 900.000 người đăng ký cho biết những kẻ vô danh đã cho nổ tung tuyến đường sắt trên. Newsweek đã liên lạc với Bộ Ngoại giao Nga để yêu cầu bình luận. Tuyến đường sắt chạy qua Feodosia, kết nối cây cầu trên eo biển Kerch với phần còn lại của bán đảo Crimea. Đây là một tuyến đường vận chuyển hàng hóa quan trọng từ đất liền Nga. Nếu cây cầu trên bộ nối Crimea và Nga qua miền Nam Ukraine bị lực lượng chính quyền Kiev chặt đứt, tuyến đường sắt qua eo biển Kerch sẽ là tuyến tiếp tế phi hàng hải duy nhất cho lực lượng Nga trên bán đảo. Cũng liên quan đến bán đảo Crimea, bình luận với tờ Newsweek mới đây, cựu chỉ huy quân đội Mỹ ở châu Âu, Trung tướng Ben Hodges nhận định quân đội Ukraine nếu được hỗ trợ quân sự đầy đủ từ phương Tây thì họ có thể chọc thủng hàng phòng ngự của Nga và tiến đến bán đảo này vào cuối mùa hè. Tại thời điểm có nhiều ý kiến lo ngại về việc quân đội Kiev dường như đang tiến lên khá chậm sau khi phát động phản công, ông Hodges đã kêu gọi chính quyền Tổng thống Joe Biden cung cấp thêm vũ khí hiện đại cho Ukraine, cụ thể là hệ thống tên lửa chiến thuật MGM-140 hay còn gọi là ATA-CMS. Cho đến nay, Mỹ vẫn từ chối chuyển giao dòng vũ khí này vì lo sợ có thể kích động sự trả đũa của Nga. Vị trung tướng đã nghỉ hưu nói rằng, lời cảnh báo chính của tôi vẫn là Mỹ nên cung cấp cho Ukraine những gì mà họ cần. Có như vậy thì họ mới tiến tới và giải phóng bán đảo Crimea vào mùa hè này. Chính quyền Kiev đã báo cáo những bước tiến của họ trên nhiều mặt trận kể từ đầu tháng 6. Các trận giao tranh chủ yếu diễn ra ở tỉnh miền Nam Zaporizhia và thành phố Bakhmut của tỉnh Donetsk. Các quan chức Ukraine cho biết, những trận chiến rất gian khổ nhưng vẫn đạt được hiệu quả khi quân đội Kiev tiến vào được các hàng phòng thủ mà Nga đã chuẩn bị từ lâu. Ngược lại, Moscow nói Ukraine bị tổn thất lớn và phản công bất thành. Ông Hodges nói rằng, hiện vẫn còn quá sớm để đánh giá Ukraine thành công hay thất bại, nhưng nêu rõ là ông vẫn lạc quan về triển vọng của Kiev. Ông tiếp lời, tại một thời điểm nào đó, đây sẽ là một bước đột phá vì hầu hết các đội hình thiết giáp hạng nặng của Ukraine vẫn chưa tham gia chiến đấu.
Tôi không chắc khi nào và ở đâu. Nhưng đến một lúc nào đó, họ vượt qua được những lớp phòng thủ của Nga, thì toàn bộ động lực và bản chất của các hoạt động có thể thay đổi. Nhưng để làm được điều đó, Ukraine cần vũ khí chính xác tầm xa. Ông Hughes liệt kê các vũ khí như tên lửa ATACMS, máy bay không người lái Grey Archer, hoặc các hệ thống vũ khí khác có tầm bắn cực xa. Ông Hughes khẳng định các vũ khí hiện đại sẽ cho phép Ukraine khiến tình hình Crimea không thể kiểm soát được, và đó là chìa khóa buộc hạm đội Biển Đen của Nga phải rời khỏi cảng Sevastopol. Điều này sẽ thành sự thật nếu Ukraine có thể đưa tên lửa ATACMS vào bên trong bến cảng. Những con tàu và tất cả các cơ sở sẽ bị phá hủy. Căn cứ của không quân Nga ở Saki và các cơ sở khác cũng vậy. Vị trung tướng bình luận thêm, người Nga sẽ đợi Mỹ ngưng viện trợ, họ có thể tấn công từ Crimea. Như vậy, Ukraine sẽ không bao giờ có thể tái thiết nền kinh tế vì Hải quân Nga phong tỏa biển Azov, cũng như cảng Odessa và Mykolaiv. Ukraine sẽ có một nền kinh tế như thế nào? Điều đó không tốt cho bất kỳ nước nào ở châu Âu. Trong khi đó, theo thông tin mới nhất từ tình báo Bộ Quốc phòng Anh, Nga đang tập trung nguồn lực lớn để bảo vệ quyền kiểm soát bán đảo Crimea khi mà cuộc phản công của Ukraine đang có thêm nhiều bước tiến. Hôm 21 tháng 6, Bộ Quốc phòng Anh đánh giá rằng Nga đã nỗ lực rất mạnh để xây dựng phòng tuyến tại các khu vực nằm sâu ở miền Nam, nhất là những nơi dọc tuyến đường tới bán đảo Crimea. Bộ Chỉ huy quân sự Nga lo sợ là máy bay chiến đấu của Ukraine có thể tấn công trực diện vào bán đảo miền Nam. Theo nhà phân tích Frederick Manten của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược Hagu, nếu các lực lượng Kiev đến được một số thành phố miền Nam đang bị chiếm đóng là Melitopol hoặc Berdyansk, thì đây sẽ là một chiến thắng lớn vì nó sẽ đánh dấu việc cắt đứt cầu nối bán đảo với đất liền Ukraine. Ông Manten nói với Newsweek rằng điều này sẽ đưa Crimea vào tầm bắn của Ukraine và giáng một đòn nặng nề vào nơi có lợi ích chiến lược đối với Nga. Nhưng ngay bây giờ, quân đội Ukraine vẫn phải vượt qua lớp phòng thủ sâu rộng của Nga và đánh bại bất kỳ lực lượng tiếp viện cơ động nào của đối phương. Rory Finin, giáo sư nghiên cứu Ukraine tại Đại học Cambridge, trước đây đã nói với Newsweek rằng quyền lực của Nga đối với bán đảo Crimea có thể xem là một vết thương đang mưng mủ trong xã hội Ukraine. Nhưng các chuyên gia cảnh báo Kiev nên cẩn trọng vì Crimea có khả năng là một làn danh đỏ đối với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Việc để mất bán đảo này có thể đe dọa vị thế của ông ấy còn hơn cả thất bại của Ukraine. Hôm 21 tháng 6, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov tuyên bố hệ thống kiểm soát vũ khí toàn cầu đang ngày càng bị lung lay và đối mặt với một cuộc khủng hoảng chưa từng có. Nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ phương Tây. Bình luận được nhà ngoại giao đưa ra trong bối cảnh đối thoại giữa Nga và Mỹ về vấn đề kiểm soát vũ khí gặp bế tắc. Phát biểu tại một trung tâm cố vấn về không phổ biến vũ khí hạt nhân, Thứ trưởng Ryabkov lập luận nguy cơ hệ thống kiểm soát vũ khí toàn cầu sụp đổ đã xuất hiện từ lâu và đang trở nên rõ nét hơn bởi những nỗ lực của Mỹ và các đồng minh trong việc tích cực sử dụng cưỡng chế và bạo lực để tăng cường vị thế và sức mạnh trên toàn cầu của họ. Nhà ngoại giao Nga đề cập đến chiến dịch ném bom chống lại Nam Tư cũ, cuộc chiến ở Iraq của Mỹ và sự mở rộng về phía đông của NATO là minh chứng cho nhận định của mình. Ông Ryabkov đồng thời nhấn mạnh, Washington và NATO đã từ chối một cách dứt khoát các đề xuất của Nga nhằm tạo ra một khuôn khổ an ninh toàn diện ở châu Âu. Thay vào đó, họ ủng hộ cuộc xung đột ở Ukraine, dẫn đến sự thất bại trong hợp tác chiến lược với Nga ở các lĩnh vực bao gồm kiểm soát vũ khí. Theo Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nga, vấn đề có thể giải quyết bằng đối thoại giữa nước này và Mỹ, hai cường quốc hiện nắm giữ kho vũ khí hạt nhân lớn nhất thế giới. Tuy nhiên, đó là trên lý thuyết, còn thực tế Washington vẫn chưa sẵn sàng để thay đổi chính sách làm suy yếu an ninh Nga. Bế tắc trong kiểm soát vũ khí sẽ tiếp tục kéo dài. Nó sẽ không phải thảm họa chết người miễn là không biến thành mùa đông hạt nhân. Ông Ryabkov nói thêm, đồng thời nhấn mạnh các cuộc đàm phán kiểm soát vũ khí khó có thể đạt được hiệu quả trừ khi Mỹ và phương Tây thay đổi chính sách chống lại Nga của họ. Đầu tháng này, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho biết Washington sẵn sàng tham gia các cuộc thảo luận về kiểm soát vũ khí với Nga và Trung Quốc mà không cần điều kiện tiên quyết. Báo Mainichi dẫn lời Bộ trưởng Ngoại giao Yoshimasa Hayashi hôm 21 tháng 6 cho biết Nhật Bản sẽ đẩy mạnh hỗ trợ tái thiết Ukraine. Ngài Ngoại trưởng cho biết Nhật Bản sẽ tổ chức cuộc họp để khuyến khích các công ty trong nước tham gia vào quá trình phục hồi kinh tế của Ukraine. Ông Hayashi đã có bài phát biểu tại một hội nghị kéo dài 2 ngày về tái thiết Ukraine ở London. Ông cho biết chính phủ Nhật Bản đã lên kế hoạch cho cuộc họp trong nước vào cuối năm nay hoặc đầu năm sau. Ngài Ngoại trưởng khẳng định các khu vực công và tư nhân của Nhật Bản có thể hỗ trợ mạnh mẽ trong quá trình phục hồi và tái thiết Ukraine thông qua cuộc họp có tên Hội nghị xúc tiến tái thiết kinh tế Nhật Bản-Ukraine. Theo Bộ Ngoại giao Nhật Bản, ông Hayashi đã mời Thủ tướng Ukraine Denis Mihar và lời đề nghị ngay lập tức được chấp nhận.
Nhật Bản cùng với các nước thành viên khác của G7 đã cam kết đoàn kết vững chắc trong việc ủng hộ Kiev tại hội nghị thượng đỉnh ở Hiroshima vào tháng trước. Chính phủ Nhật đã tổ chức cuộc họp Hội đồng Liên bộ đầu tiên về kế hoạch phục hồi Ukraine vào tháng 5. Thủ tướng Fumio Kishida cam kết thúc đẩy hợp tác công tư trong các dự án như rà phá bom mìn và tái thiết cơ sở hạ tầng tại Ukraine. Hôm thứ Hai, ngày 19 tháng 6, Nhật Bản đã đồng ý với Ukraine thiết lập một hệ thống liên lạc để giúp quốc gia Đông Âu tái thiết các khu vực bị thiệt hại nặng nề do cuộc chiến Nga-Ukraine gây ra. Mới đây, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã công bố kế hoạch đến thăm Litva vào tháng 7 tới và sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Trong buổi họp báo sau khi kết thúc kỳ họp quốc hội mới nhất, ông Kishida đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đối thoại với Trung Quốc khi mà Nhật Bản củng cố hợp tác với đồng minh Mỹ. Ông nói rằng tình trạng quan hệ Mỹ-Trung là rất quan trọng đối với hòa bình và ổn định quốc tế. Theo ông Kishida, việc tăng cường các biện pháp ngoại giao và an ninh là một trong những chính sách ưu tiên hàng đầu của ông trong nửa đầu năm 2023. Mục tiêu là để nâng cao sự hiện diện của Nhật Bản trên trường quốc tế, cũng như bảo vệ hòa bình và người dân Nhật Bản. Nhật Bản đã tăng cường quan hệ với NATO trong bối cảnh diễn ra cuộc chiến ở Ukraine. Thủ tướng Kishida cho biết, ông sẽ cùng các nhà lãnh đạo trong NATO tham dự hội nghị thượng đỉnh từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 7 tại thủ đô Litva, theo lời mời của tổ chức này. Ông cũng sẽ đến thăm trụ sở NATO tại Bỉ. Trước đó, Tokyo và Liên minh quân sự đã thông báo là đang xem xét mở một văn phòng đại diện của NATO tại Nhật Bản. Reuters đưa tin, hôm 21 tháng 6, Tổng thống Mỹ Joe Biden và vợ là đệ nhất phu nhân Jill Biden đã đón tiếp Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi tại Nhà Trắng. Ông Modi đã đến Mỹ 5 lần kể từ khi trở thành Thủ tướng Ấn Độ vào năm 2014, nhưng đây là lần đầu tiên ông thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước tới xứ cờ hoa. Trong khuôn khổ chuyến thăm từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 6, Thủ tướng Ấn Độ Modi sẽ cùng với Tổng thống Mỹ Joe Biden thảo luận về việc tăng cường hợp tác chiến lược song phương trong lĩnh vực quốc phòng và công nghệ, cũng như những lo ngại của Washington liên quan đến vấn đề nhân quyền ở Ấn Độ dưới thời đảng Bharatiya Janata cầm quyền theo chủ nghĩa dân tộc. Nhân dịp chuyến thăm của Thủ tướng Ấn Độ, Tổng thống Mỹ Biden đã mở quốc yến thiết đãi nhà lãnh đạo này. Cũng trong ngày 21 tháng 6, Nhà Trắng đã công bố thực đơn đón tiếp nhà lãnh đạo Ấn Độ, bao gồm các món chay, với món khai vị là ngũ cốc ướp gia vị và salad, hạt ngô nướng ăn kèm với dưa hấu. Món chính gồm nấm, portobello, nhồi rau củ và cơm risotto, tẩm nghệ Tây, trong khi món tráng miệng là chiếc bánh dâu tây, vị hoa hồng và bạch đậu khấu. Theo Reuters, Canada và Cộng hòa Dominica mới đây đã nhất trí sẽ cùng phối hợp để hỗ trợ Haiti bằng cách tăng cường thêm nhân viên cho các đại sứ quán ở hai thủ đô Port-au-Prince và Santo Domingo. Reuters dẫn tuyên bố chung cho biết thỏa thuận giữa hai nước đã giải quyết xong một mâu thuẫn diễn ra hồi tuần trước khi Canada đề xuất mở một văn phòng tại lãnh thổ Dominica và điều này có thể khiến cho tình hình ở khu vực thêm phức tạp. Tuyên bố chung khẳng định Canada và Cộng hòa Dominica có quan hệ song phương vững chắc và là đối tác lâu dài. Kể từ khi xảy ra các vấn đề an ninh khu vực, chúng tôi sẽ phối hợp với Haiti, Cộng hòa Dominica, Canada và các địa điểm khác, cũng như tăng sự hiện diện của các đại sứ quán Canada ở Port-au-Prince và Santo Domingo. Cả hai nước đều đồng ý rằng cuộc khủng hoảng Haiti đòi hỏi phải tăng cường hợp tác quốc tế, hỗ trợ nhân đạo và an ninh. Tuần trước, Ngoại trưởng Canada, bà Melanie Joly, đã công bố kế hoạch thành lập một văn phòng để điều phối hỗ trợ Haiti tại Cộng hòa Dominica. Nhưng một ngày sau, người đồng cấp Dominica, ông Roberto Alvarez, lại tuyên bố là không có thỏa thuận nào cho phép thành lập một văn phòng như vậy. Cộng hòa Dominica có quan hệ căng thẳng với Haiti kể từ khi bạo lực băng đảng leo thang ở Haiti vào năm ngoái. Chính quyền Santo Domingo đã tăng cường an ninh biên giới và trục xuất hàng chục nghìn người tị nạn trở về lại Haiti. Thủ tướng Haiti, Ariel Henry, đã kêu gọi thành lập một lực lượng quốc tế để kiềm chế các băng đảng. Mỹ đã thúc đẩy Canada đảm nhận vai trò lãnh đạo, nhưng cho đến nay, chưa có quốc gia nào tiên phong dẫn đầu một lực lượng quốc tế để giải quyết vấn đề. Ở khu vực Trung Đông, hãng thông tấn Wam đưa tin, Tổng thống các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE Sheikh Mohammed mới đây đã ra lệnh thả gần 1.000 tù nhân nhân dịp đại lễ Eid al-Adha. Quyết định này nhằm tạo cơ hội cho các tù nhân sớm trở lại và hòa nhập với cộng đồng. Wam cho biết, nhà lãnh đạo UAE ban hành các lệnh ân xá hàng năm để người dân tăng cường mối quan hệ gia đình. Lệnh ân xá cũng nêu bật tinh thần hào phóng của dịp lễ tôn giáo Eid al-Adha. Đây là một trong những kỳ lễ quan trọng nhất của người Hồi giáo. Lễ Eid al-Adha còn được gọi là lễ hiến sinh sẽ bắt đầu vào thứ Tư ngày 28 tháng 6.
Đại lễ được tổ chức vào tháng thứ 12 theo lịch Hồi giáo. Đây được xem là một trong 4 tháng thiêng liêng đối với những người theo đạo Hồi. Cuộc hành hương 2 hàng năm diễn ra trong tháng này, bắt đầu từ ngày 26 tháng 6, cũng như các ngày lễ tôn giáo khác ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Kỳ lễ Eid al-Adha là thời gian để bạn bè với gia đình quây quần bên nhau, người dân thường tụ tập bên các bữa ăn và cùng suy ngẫm về cuộc sống cũng như đức tin của họ. Chuyển sang các tin tức nổi bật khác về văn hóa thể thao. Thưa quý vị, khi bình minh bắt đầu ló dạng trên đỉnh Cordillera Rio của dãy núi Andes hôm 21 tháng 6, hàng trăm người dân bản địa ở Bolivia đã cùng nhau đưa tay về phía mặt trời, đón những tia nắng đầu tiên trong thời tiết lạnh giá, mừng năm mới truyền thống thứ 5531 của người Aymara. Wicakuri có nghĩa là sự trở lại của mặt trời, là lễ đón năm mới của cộng đồng Aymara sinh sống ở Bolivia, Chile và miền Nam Peru, diễn ra đúng ngày đông chí ở bán cầu Nam. Trong khuôn khổ lễ hội, người dân bản địa sẽ đốt lửa trại và dâng lễ tế lên mẹ trái đất và cha mặt trời để cầu mong mùa màng bội thu, sức khỏe tốt và may mắn cho cả cộng đồng và nhân loại. Họ tin rằng cha mặt trời Antaitainti sẽ mang hơi ấm của mình tới trái đất vào dịp năm mới, báo hiệu sự khởi đầu của mùa xuân. Ở châu Mỹ, thời tiến Tây Ban Nha, người dân bản địa phụ thuộc nhiều vào nông nghiệp, nên các nghi lễ của họ chủ yếu nhằm mục đích cầu cho các vị thần linh phù hộ để có một vụ mùa bội thu. Trong khi đó, hàng nghìn tu sĩ, du khách và người dân hóa trang thành pháp sư hôm 21 tháng 6 đã tập trung về khu vực vòng tròn đá cổ Stonehenge thuộc hạt Wiltshire, phía tây nam nước Anh để chào đón ngày Hạ Chí, ngày dài nhất trong năm, đánh dấu sự khởi đầu của mùa hè ở Bắc bán cầu. Đám đông cùng nhau ngắm mặt trời mọc phía sau vòng tròn đá cổ xưa do tổ tiên xây dựng từ thời đồ đá cách đây hơn 4.500 năm. Trong ngày này, nhiều người cũng đã tập trung về các địa điểm thời tiền sử khác ở Anh, bao gồm Glastonbury Tor, một ngọn đồi thuộc hạt Somerset lân cận, nơi thu hút những người thờ phượng trong nhiều thế kỷ qua. Một thông tin đáng chú ý khác liên quan đến các hoạt động chuyển nhượng đang diễn ra sôi nổi ở ngoại hạng Anh. Theo Reuters, câu lạc bộ Arsenal mới đây đã chiêu mộ thành công tiền đạo người Đức Kai Havertz từ Chelsea với mức giá khoảng 65 triệu bảng Anh. Cụ thể, đội chủ sân Emirates sẽ phải trả 62 triệu phí ban đầu cho Chelsea, cùng với khoản phụ phí là 3 triệu bảng Anh cho thương vụ mua lại Havertz. Đây là bản hợp đồng đắt giá thứ hai của Arsenal sau khi câu lạc bộ này chi phí kỷ lục 72 triệu bảng để chiêu mộ tiền đạo bờ biển Nga Nicolas Pepe hồi năm 2019. Kai Havertz tham gia Chelsea năm 2020 với hợp đồng 5 năm. Anh đã góp phần giúp The Blue vô địch Champions League ngay mùa giải đầu tiên khoác áo. Tuy nhiên, trong mùa giải qua, anh đã gặp rất nhiều những khó khăn khi đội thay đến 3 huấn luyện viên và chỉ xếp thứ 12 chung cuộc. Trong khi đó, Arsenal kết thúc giải với ngôi Á quân cùng suất tham dự Champions League lần đầu tiên kể từ mùa giải 2016-2017. Pháo thủ hiện cũng mong muốn củng cố tuyến giữa và đang theo đuổi tiền vệ Declan Rice của West Ham United. Trong phần sau của chương trình, giữa bối cảnh có nhiều thông tin cho rằng Ukraine đang đối mặt với tổn thất lớn trong cuộc phản công mới nhất chống lại Nga, Tổng thống Volodymyr Zelensky thừa nhận chiến dịch của họ đang diễn ra không suôn sẻ. Cùng lúc, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định Ukraine đang chùn bước giảm quy mô cuộc phản công. Ở châu Á, Hàn Quốc chuẩn bị viện trợ 300.000 đô la Mỹ cho nạn nhân lũ lụt tại Cuba. Lãnh đạo các phong trào Palestine thăm Iran giữa lúc căng thẳng ở bờ Tây gia tăng. Hơn 11 tàu cứu hộ chạy đua tìm kiếm tàu thám hiểm xác Titanic mất tích khi lượng oxy trên phương tiện này còn khoảng 30 giờ. Đáng chú ý, nổ nhà hàng thịt nướng ở Tây Bắc Trung Quốc gây thiệt hại lớn về người. Trong cuộc phỏng vấn của BBC hôm 21 tháng 6, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky thừa nhận cuộc phản công mà nước này đang thực hiện đang không có kết quả như mong đợi. Bất chấp việc Kiev hứng chịu tổn thất ngày càng gia tăng, ông Zelensky khẳng định ông không có ý định đàm phán hòa bình với Nga. Một số người ví cuộc phản công của Ukraine như một bộ phim Hollywood và mong đợi nó sẽ có kết quả ngay lập tức, nhưng mọi thứ không diễn ra như vậy. Ông nói với BBC, thừa nhận những bước tiến của lực lượng Ukraine hiện chậm hơn so với tiến độ dự kiến. Nhà lãnh đạo nói thêm, bất kể những điều mọi người đang mong muốn bao gồm nỗ lực gây áp lực cho chúng tôi, với tất cả sự tôn trọng, chúng tôi sẽ tiến theo cách mà chúng tôi cho là tốt nhất. Theo Bộ Quốc phòng Nga,
Ukraine bắt đầu cuộc phản công vào ngày 4 tháng 6 với đợt tấn công thất bại nhằm vào vị trí của Nga gần Donetsk. Sau đó giao tranh diễn ra dọc theo các khu vực tiền tuyến Donetsk và Zaporizhia. Với sự chống trả quyết liệt của Moscow, Kiev đã mất hàng nghìn binh sĩ, hàng trăm xe tăng, xe bọc thép do phương Tây cung cấp. Trong khi ông Zelensky nói với BBC rằng các lực lượng Ukraine đã giành lại 8 ngôi làng, thì theo đài RT, họ vẫn chưa thể chọc thủng được lớp phòng tuyến đầu tiên của Nga. Trong bối cảnh đối mặt với sức ép phải đạt một số thành công trên chiến trường nhằm củng cố sự ủng hộ của phương Tây, Tổng thống Zelensky cho biết, việc có được thắng lợi là cần thiết để giải quyết xung đột theo hướng có lợi cho Kiev. Nhưng dù chúng tôi đi xa đến đâu trong cuộc phản công này, chúng tôi sẽ không đồng ý đóng băng xung đột bởi đây là một diễn biến không mang lại lợi ích nào cho Ukraine. Ông Zelensky từng nhiều lần khẳng định sẽ đánh đuổi quân đội Nga khỏi 4 khu vực mà Moscow tuyên bố sáp nhập vào tháng 9 năm ngoái là Donetsk, Luhansk, Kherson và Zaporizhia. Nhà lãnh đạo cũng kiên quyết đòi lại bán đảo Crimea từ tay Nga. Đài RT dẫn lời Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 21 tháng 6 cho biết, Ukraine đã giảm quy mô cuộc phản công sau khi nhận thấy quân đội của họ không thể giành chiến thắng. Nói với nhà báo Pavel Zarubin tại Điện Kremlin, Tổng thống Putin nêu rõ, nhờ lòng dũng cảm và ý chí kiên cường của những người lính chúng ta, cũng như sự quyết tâm của các chỉ huy trong việc đẩy lùi mọi hoạt động chống lại Nga. Đối với tôi, những điều đó đã chặt đứt mọi cơ hội của kẻ thù. Họ hiểu rõ điều này. Sau đó họ quyết định dừng lại. Bộ Quốc phòng Nga cho biết quân đội Ukraine đã phát động cuộc phản công được chuẩn bị từ lâu vào ngày 4 tháng 6. Sử dụng một số lữ đoàn được đào tạo ở nước ngoài và được trang bị vũ khí hiện đại của phương Tây, như xe chiến đấu bộ binh Bradley của Mỹ hay xe tăng Leopard của Đức, cùng nhiều loại khí tài khác. Theo người đứng đầu Điện Kremlin, cuộc phản công của Ukraine đang diễn ra chậm do họ phải hứng chịu tổn thất nặng nề về nhân sự lẫn thiết bị. Tính đến sáng ngày 21 tháng 6, quân đội Nga đã tiêu diệt được 245 xe tăng và gần 700 xe bọc thép các loại của kẻ thù. Chưa kể thương vong của đối thủ là rất lớn, ông Putin nhấn mạnh. Tổng thống Nga cho biết thêm, lực lượng của chính quyền Kiev hiện trong quá trình xây dựng lại các lữ đoàn, vốn chịu thiệt hại nghiêm trọng. Ông Putin nhận định, với số thương vong ngày càng cao, cùng tiến độ phản công chậm như hiện nay, toàn bộ quân đội Ukraine sẽ kiệt quệ và mất dần đi khả năng chiến đấu. Tại thời điểm hiện tại, theo Putin, Ukraine đã tạm dừng các chiến dịch tấn công trực diện, thay vào đó là chủ yếu thực hiện các đợt pháo kích và hoạt động trinh sát. Tướng về hưu Andrei Katapulov, người từng chỉ huy cuộc viễn chinh của Nga ở Syria giai đoạn 2016-2017, dự đoán quân đội Ukraine sẽ mất khả năng tấn công vào cuối tháng 6, với 40% lực lượng của họ trên tiền tuyến không thể chiến đấu hiệu quả. Theo đài RT, Tư lệnh Hải quân Nga Đô-đốc Nikolai Yevmenov mới đây cho biết lực lượng của họ cần tăng cường thêm tàu chiến ngay lập tức. Phát biểu bên lề tại triển lãm Quốc phòng hàng hải quốc tế lần thứ 11, người đứng đầu Hải quân Nga nêu rõ chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine cho thấy Nga cần phải tăng tốc chế tạo thêm tàu chiến. Tất cả mọi phương án tốt nhất nên được triển khai ngay từ bây giờ. Theo Đô đốc Yevmenov, cần rút ngắn giai đoạn nghiên cứu kỹ thuật, thiết kế và chế tạo tàu chiến. Hiện hạm đội Biển Đen của Nga đang tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Chỉ huy hạm đội Phó Đô đốc Viktor Sokolov cho biết các tàu của họ đã thực hiện tổng cộng 180 cuộc tấn công bằng tên lửa và các cơ sở quân sự quan trọng của Ukraine. Theo Tư lệnh Hải quân Nga, Đô đốc Yevmenov, ngành công nghiệp quốc phòng trong nước phải mở rộng khả năng đóng tàu để có thể sản xuất 3 tàu quét mìn mỗi năm thay vì một chiếc như hiện tại. Dự kiến trong năm nay, Hải quân Nga sẽ được bổ sung 44 tàu mới, bao gồm tàu chiến và tàu hỗ trợ. Trước đó cùng ngày, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng cường lực lượng vũ trang nước này hơn nữa. Nhà lãnh đạo mô tả đây là một trong những ưu tiên hàng đầu của quốc gia. Theo kế hoạch, Hải quân Nga sẽ nhận được thêm tên lửa chống hạm siêu thanh Ritron và các tàu ngầm hạt nhân mới thuộc lớp Borei và Borei A, với mỗi chiếc có khả năng mang 16 tên lửa đạn đạo xuyên lục địa. Hải quân Nga hiện có tổng cộng 6 tàu loại trên và dự kiến số lượng này sẽ tăng lên gấp đôi trong tương lai. Hãng thông tấn Yonhap dẫn lời Bộ Ngoại giao Hàn Quốc hôm 21 tháng 6 cho biết, nước này có kế hoạch viện trợ nhân đạo khẩn cấp 300.000 đô la Mỹ cho Cuba. Kế hoạch này nhằm hỗ trợ quốc gia Mỹ Latin bị ảnh hưởng nặng nề bởi mưa lũ và lũ lụt gần đây. Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết, nước này có kế hoạch cung cấp thuốc và vật tư y tế thông qua Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF. Bộ cho biết họ hy vọng khoản viện trợ khẩn cấp sẽ giúp ích cho các nạn nhân vùng lũ và hỗ trợ chính phủ Cuba khôi phục các khu vực bị thiên tai. Mưa lớn đã trút xuống quốc gia này kể từ ngày 8 tháng 6 đến ngày 12 tháng 6. Lũ lụt khiến 3 người thiệt mạng và hàng nghìn người dân phải sơ tán. Mặc dù không có quan hệ ngoại giao chính thức, Hàn Quốc vẫn đang tiếp tục nỗ lực để gắn kết và thiết lập quan hệ với quốc gia Mỹ Latin này.
Seoul đã cung cấp khoản hỗ trợ nhân đạo trị giá 200.000 đô la Mỹ cho Cuba, khi quốc gia này chịu thiệt hại nặng nề do vụ nổ thùng nhiên liệu vào tháng 8 năm ngoái. Báo The National đã đưa tin về chuyến đi của phái đoàn phong trào Palestine tới thăm Tehran. Dẫn đầu phái đoàn là ông Ismail Haniyeh, lãnh đạo bộ chính trị của Hamas. Tại thủ đô Tehran, phái đoàn đã gặp các quan chức Iran và hội kiến Tổng thống Ebrahim Raisi. Tuyên bố của Hamas cho biết, ông Haniyeh đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Iran hôm 20 tháng 6, sau khi đến Tehran một ngày trước đó. Chuyến đi này nhằm thảo luận về một số vấn đề chính liên quan đến chính nghĩa của người dân Palestine. Ông Haniyeh khẳng định Iran tiếp tục ủng hộ chính nghĩa của người dân Palestine. Ông nói, mặt trận kháng chiến ngày nay đang mở rộng quyền lực không chỉ ở dải Gaza mà còn ở bờ Tây và các vùng đất bị chiếm đóng từ năm 1948. Cuộc gặp của ông Haniyeh diễn ra sau chuyến thăm Tehran của ông Jihad al-Nakhala, tổng thư ký của Jihad. Ông Nakhala đã hội kiến nhà lãnh đạo tối cao của Iran, Ali Khamenei, và gặp gỡ các quan chức cấp cao khác của Iran. Bộ Y tế Palestine cho biết hôm 21 tháng 6 rằng một bé gái 15 tuổi đã tử vong vì vết thương sau khi lực lượng Israel bắn trong một cuộc tấn công. Reuters dẫn dữ liệu mạng của trang web Marine Traffic chuyên theo dõi hoạt động trên biển cho biết, ít nhất 11 tàu cứu hộ đang chạy đua với thời gian để nhanh chóng tìm ra tàu thám hiểm xác Titanic bị mất tích ở khu vực hẻo lánh ở phía Bắc Đại Tây Dương, trong bối cảnh lượng khí oxy trên phương tiện chỉ còn khoảng 30 tiếng. Các tàu Terry Fox, Horizon Arctic và SMCS Glade Bay nằm trong số những tàu tham gia nỗ lực giải cứu tàu lặn Titan, chở 5 người mất tích ở phía đông nam đảo Newfoundland. Trong tối ngày 20 tháng 6, máy bay tìm kiếm của Canada đã phát hiện tiếng động ở khu vực tàu Titan, mất tín hiệu khoảng 30 phút một lần, có thể do hành khách trên tàu tạo ra. Lực lượng tuần duyên Mỹ cũng nghe thấy các tiếng động lạ vào sáng ngày 21 tháng 6. Con tàu Titan dài 6,7 mét, nặng hơn 10.400 kg và có thể lặn sâu tới 4.000 mét do công ty du lịch dưới nước Ocean Gate Expedition vận hành. Phương tiện đã mất tín hiệu sau khi lặn khoảng 2 tiếng vào sáng ngày 18 tháng 6 và vị trí cuối cùng của nó được xác định là ngoài khơi bờ biển đông nam của Canada. Theo ước tính, lượng khí oxy trên tàu lặn mất tích có thể sẽ cạn kiệt vào sáng ngày 22 tháng 6. Cũng liên quan đến vụ tàu lặn mất tích khi tham gia xác tàu Titanic huyền thoại, một YouTuber người Mexico làm về du lịch và từng đi trên chiếc tàu lặn đó cho biết, chuyến khám phá là cực kỳ nguy hiểm. Trên con tàu của hãng Ocean Gate Expedition, anh Alan Estrada đã từng đến xem xác tàu Titanic vào năm 2022. Trước đó, anh cũng có một chuyến đi tương tự nhưng không thành. Trong một cuộc phỏng vấn mới đây, anh Estrada cho biết hành trình của tàu lặn năm 2022 suýt bị hủy bỏ khi nó bị mất liên lạc với tàu hỗ trợ trên mặt nước. Thành thật mà nói, với tư cách là người từng tham gia cuộc thám hiểm này, tôi rất biết rõ những rủi ro mà mọi người gặp phải. Chúng tôi đã ký một số giấy tờ, tôi không nhớ có bao nhiêu trang, nhưng trong đó giải thích từng rủi ro mà bạn gặp phải, bao gồm cả việc mất mạng sống. Chúng tôi, những người tham gia vào các cuộc thám hiểm này đều biết, đó là một chuyến đi vô cùng mạo hiểm. Chúng tôi biết là mình sẽ không chỉ đơn thuần là đến một công viên giải trí. Anh Estrada đã từng đăng tải các clip về cuộc hành trình thất bại khi thám hiểm xác tàu Titanic và rất thành công trên kênh YouTube của mình. Sau khi tàu lặn mất tích vào cuối tuần rồi, hiện một liên minh quốc tế vẫn đang rà soát vùng biển rộng lớn để tìm kiếm tàu lặn dài 6,7 mét. Con tàu đã chở 5 người để bắt đầu hành trình khám phá tàu Titanic, gồm tỷ phú người Anh Hamish Harding, ông Stockholm Roos, nhà sáng lập kiêm giám đốc điều hành công ty Ocean Gate, hai cha con doanh nhân quốc tịch Anh gốc Pakistan, Sajada Dawood, 48 tuổi, và Sulman Dawood, 19 tuổi. Cuối cùng là người lái tàu, một chuyên gia hàng hải người Pháp tên Paul Henry Nagoyelet. Ít nhất 31 người đã thiệt mạng trong vụ nổ tại một nhà hàng thịt nướng nằm trên đường Nam Minju, thành phố Ngân Xuyên, thủ phủ của khu tự trị Ninh Hạ, Tây Bắc Trung Quốc vào tối ngày 21 tháng 6 theo giờ địa phương. Tân Hoa Xã dẫn thông báo của chính quyền cho biết, rò rỉ khí hóa lỏng là nguyên nhân dẫn đến vụ nổ lớn khi hàng chục thực khách đang dùng bữa tại nhà hàng. Hãng thông tấn nhà nước Trung Quốc cho biết thêm, có 7 người khác đang được điều trị y tế, gồm những trường hợp tình trạng nguy kịch, 2 người bị bỏng nặng và số còn lại bị thương nhẹ. Đoạn video do đài truyền hình nhà nước Trung Quốc CCTV đăng tải cho thấy nhiều lính cứu hỏa đang làm việc tại hiện trường với đám khói đen bốc ra nghi ngút từ một lỗ hổng ở mặt tiền của nhà hàng. Nhiều mảnh vỡ nằm vương vãi trên mặt đường của khu phố, nơi cũng có nhiều quán ăn và địa điểm giải trí khác. Sự cố nghiêm trọng trên xảy ra vào đêm trước khi Trung Quốc bắt đầu kỳ nghỉ lễ hội thuyền rồng kéo dài 3 ngày, thời điểm người dân nước này ra nước ngoài và gặp gỡ bạn bè.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã yêu cầu các cơ quan chức năng nỗ lực điều trị cho những người bị thương và tăng cường giám sát, thực hiện chặt chẽ quy định bảo đảm an toàn cho ngành và lĩnh vực trọng yếu để bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân. Một vụ nổ nghi do rò rỉ khí ga đã làm rung chuyển thủ đô Paris của Pháp vào chiều ngày 21 tháng 6. Tòa nhà số 277 nằm trên phố Saint-Jacques ở quận 5, một khu vực sầm uất hàng đầu của Paris, nơi xảy ra vụ nổ đã chìm trong biển lửa, tạo ra cột khói đen khổng lồ lớn. Toàn bộ phần trước của tòa nhà đã bị đổ sập do sức công phá lớn của vụ nổ. Trong khi đó, cửa sổ và mặt tiền của nhiều ngôi nhà trong bán kính 400 m cũng bị phá hủy, gây ra khung cảnh hỗn loạn kèm mùi khí gas nồng nặc trong không khí. Theo thông tin ban đầu, sự việc khiến ít nhất 2 người thiệt mạng và gần 40 người khác bị thương, trong đó có 4 trường hợp nguy kịch. Khoảng 270 lính cứu hỏa và hàng chục xe chuyên dụng được huy động đến hiện trường, triển khai công tác cứu nạn cứu hộ và sơ tán người dân. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã gửi lời chia buồn tới các nạn nhân trong một bài phát biểu tại Điện Élysée. Chính quyền thủ đô Paris đã kích hoạt cơ quan chống khủng bố. Văn phòng công tố Paris cho biết hiện chưa thể kết luận nguyên nhân dẫn đến vụ nổ. Phó thị trưởng Paris Edouard Sivin trong một bài đăng trên Twitter cho biết một số nhân chứng nói rằng họ ngửi thấy mùi khí gas nồng nặc trước vụ nổ. Ở Mỹ hôm 21 tháng 6, các cuộc đình công của những người viết kịch bản ở Hollywood tiếp tục diễn ra. Hiệp hội Nhà văn Hoa Kỳ WGA, các cây viết, Liên minh công đoàn và cả công chúng đều tập trung biểu tình ở Los Angeles. Họ đã tuần hành đi vòng quanh những tuyến đường sầm uất trong thành phố và hô vang khẩu hiệu sức mạnh liên minh hay các nhà văn đoàn kết sẽ không bao giờ bị đánh bại. Ngoài ra, một số tiếng còi ô tô cũng được bấm lên để ủng hộ. Các thành viên của WGA hiện đang đấu tranh yêu cầu các hãng phim tăng lương, chia thù lao phát trực tuyến và hạn chế sử dụng trí tuệ nhân tạo. Chúng tôi cố giữ cho tinh thần lạc quan bởi vì điều này sẽ diễn ra trong một thời gian. Chúng tôi vẫn đang vật lộn và cố gắng để mọi người quay lại làm việc càng sớm càng tốt. Nhưng chúng tôi không muốn làm điều đó cho đến khi có được sự công nhận xứng đáng. Tôi nghĩ mọi người đều hiểu rằng chúng tôi gần như đang ở trong cùng một cuộc chiến, dù hoàn cảnh có một số điểm khác biệt. Tất cả chúng tôi đều bị các hãng phim chèn ép và tất cả chúng tôi đang cố gắng kiếm sống một cách lương thiện bằng công việc mình yêu thích, cũng như muốn sáng tạo ra nhiều thứ. Hiệp hội Diễn viên Hoa Kỳ hiện cũng đang đàm phán với Liên minh các nhà sản xuất phim và truyền hình. Còn WGA hy vọng họ có thể đạt được một thỏa thuận công bằng và trở lại làm việc. Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.